Xin chào anh em đã quay trở lại với series tất tần tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi sẽ đem đến cho anh em một loài mà anh em rất là gọi là xem nhẹ cái vai trò của nó trong thế giới động vật và của hệ sinh thái toàn trái đất đấy nhá. Cái con hôm nay tôi sẽ đem đến cho anh em là con gián nhá. Gián này là một trong loài gián to nhất trên thế giới luôn. Tên của nó là gián Madagascar. Nó nằm ở quốc đảo Madagascar, phía tây nam của châu Phi. Đây là một loài gián lớn gần nhất thế giới luôn. Chiều dài có thể lên đến từ 7 đến 10 cm khi đạt trưởng thành nhá. Hôm qua là tôi kiểm tra thấy là nó đẻ ít con rồi. Tí nữa tôi sẽ quay cho anh em xem cái đàn con bé của nó. Nhưng mà trước mắt thì tôi tiện thì tôi quay cho anh em luôn cái cách mà sang một bể lớn hơn để chúng có thể sinh trưởng phát triển nó đầy đủ hơn. Còn đây là một loài này là loài Nubia, cũng đến từ Nam Mỹ đây. Đó, đây này. Đây một đống luôn đây này. Đang đẻ có le rồi. Nhưng mà thôi hôm nay tập trung chủ yếu vào con Madagascar. Con này sẽ hay hơn. Và trong khi nói về Madagascar thì tôi sẽ nói về Nubia. Bây giờ là tôi sẽ cho anh em cách setup một chuồng gián cơ bản mà dễ làm, ai làm được. Đầu tiên thì anh em cần chuẩn bị một cái bể. Bể này bể kính nhá. Thì anh em nên chọn những cái bể kính có nắp, lắp lưới đây, có lỗ thoáng khí nhá. Tại vì gián Madagascar là loại gián mà có thể leo trèo được trên thành kính. Mấy ông Tây Lông là các ông là hay bôi Vaseline xung quanh cái thành bể này để làm một cái lớp ngăn cách thì gián nó sẽ không trèo ra được. Còn tôi thì có cái lắp lưới rồi, bé rồi thì không thể trèo được. Thế nên là không cần phải bôi Vaseline đâu. Đấy, trước mắt là anh em cần một cái bể. Kích thước tiêu chuẩn theo tôi là dài dốc cao khoảng 50, 30 và 40. Đúng như cái bể này luôn. Tiếp theo anh em cần một miếng phong ếch. Miếng này là lại bãi rác, thói quen đi thấy là nhập luôn. Một miếng phong ếch cắt bằng đáy nhá. Đây là mùn dừa nhá. Anh em lên chợ mua mấy cái gáo dừa này. Gáo dừa làm gì? Là làm hang cho chú. Tại vì gián thì thường thì không thích ánh sáng nhiều lắm, cho nên là hang càng kín càng tốt. Mấy gốc lũa thạch sùng là lá mục. Cái này hay. Đây là gọi là hạt thạch. Tí sẽ review cái này hay. Và bây giờ đến công đoạn setup nhá. Anh em bắt đầu thôi. Đầu tiên vào cái mục sơ chế là anh em cần kiếm cho tôi một chai keo này. Keo này là keo hãng của Nhật đấy. Nhưng mà không biết là Japan hay là Nhật Tân tôi không biết. Nhưng mà cái chai keo này dùng làm gì để dính cái gỗ lũa mình chuẩn bị lúc đầu ấy và tầm miếng formex đấy, để tạo cái bố cục cứng cho cái cây này đứng được. Thì tôi sẽ làm mẫu nhá. Tại vì sao? Cái gốc này nằm giữa thì thi thoảng tôi đặt miếng cam bên đây này cho nó ăn ở trên cái gốc cây này hay phết. Đặt miếng cam hay miếng dưa chuột lên đây là nó sẽ bò lên ăn và ngồi ngắm. Chỉ hay cái là như thế thôi. Thích ngắm bọn này nó ăn uống. Bây giờ anh em bắt đầu là vào keo nhá. Sau khi keo khô thì anh em đặt bố cục vào trong bể nhá. Đấy. Sau khi vào bố cục thì anh em bắt đầu là vào mùn dừa nhá. Vẫn 3 đến 5 phân nhá. Sau khi vào mùn dừa thì anh em đặt gáo dừa vào nhá. Đấy, nếu cẩn thận anh em kiếm ít và vỏ tâm nhá, cho chúng nó chơi nghịch. Đấy, và cuối cùng lá khô. Đẹp dai luôn. Đấy, quên chơi mình anh em, trước khi đặt bát nước vào anh em đem cái hạt thạch này đem đi ngâm nhá, ngâm vào cho ngậm nước. Tại vì rán con mà khi mà cái bát nước như này mà nhiều nước ấy, mà rán con nó rơi vào nó lật người trong bát nước là nó sẽ chết. Thế nên là để tránh những cái tử vong không đáng có thì anh em đem ít đi ngâm. Anh em nhớ đổ ít thôi nhá. Đổ khoảng 30 viên thôi nhá. Đây sau khoảng 15-20 phút thì anh em sẽ thấy nó nở ra như này. Đấy. Thế là rán bé nó có chui vào đây thì nó không chết đuối được. Cái này khá văn minh đấy. Đấy, xong anh em đặt vào vị trí
của cái bát nước ở trong bể nhá. Rồi, đây là toàn bộ quá trình setup một bể nuôi rán Madagascar, một loài rán khổng lồ trên thế giới. Tiết mục tiếp theo là tôi sẽ sang bể cho chúng nó và bắt đầu cho ăn những bữa ăn đầu tiên nhá. Anh em đợi tôi nha. Bây giờ tôi sẽ bắt rán bố mẹ sang trước nhá. Mà khi nuôi tôi khuyên anh em nuôi là bắt 2 con đực và 3 con cái. Bắt đầu đếm này. 1 này, 2, 3. 2 con cái đó này, rất đẹp, to tướng luôn. Rồi ok, vào đây. Tổng có 5 con, 2 đực 3 cái. Đây bây giờ tôi đếm cái đàn con vào cho anh em xem nhá. Bé mẹ đúng bằng hạt dưa luôn. Bắt không khéo lại quẳng nữa chứ. Đây, 1 này, tay hơi bẩn. Đây 1 đây. Mẹ khổ ơi là khổ luôn. Nhiều. Vừa đẻ xong các cháu bé tí. Đấy. 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Rồi 2. Bốn 45 này. Đấy, con này là còn vừa mới đẻ xong, chưa kịp đen, vẫn còn đang trắng nhá. Cái bọn rán này hay mới đẻ ra là trắng phau nhá, như bạch tạng ấy. Nhưng mà sau vài tiếng là nó bắt đầu đen lại. Đây, con cuối cùng 57. 57 cháu tất cả. Úi giời ơi. Chắc khả năng đây là của 2 đàn chứ không phải 1 đàn. Ngày xưa tôi nuôi thì 1 đàn nó khoảng tầm hơn 20 con thôi. Đấy chắc khoảng 2 đàn. To như này chắc là chất lượng. Thôi được rồi. Anh em đợi tôi chuẩn bị review về con rán Madagascar này nhá. Chờ tôi nhé. Xin chào anh em. Lại quay trở lại với anh em với phần quan trọng nhất đây. Hôm trước định làm cái bể nuôi rán xong rồi định review luôn. Nhưng mà có việc nọ việc kia thì là quên bố mất đi giải cứu bé rùa. Có bà em bà cứu được bé rùa, thế là nó đẻ trứng là phải đi giải cứu. Thì hôm nay quay về thì rán nó lớn rồi thì tôi review luôn cho anh em này. Con trứng cho ngày hôm nay là Madagascar nhá, một trong những loài rán to nhất thế giới. Cho anh em xem con bé trước này. Đây, những con được khoảng tầm 1 tháng này. Đấy, những con 1 tháng nó sẽ to size như này. 2 tháng thì nó sẽ như này. Đây, 2 tháng đây. Nhìn tếu phết đấy. Cái đặc điểm của sinh học của này hay cái là không có cánh nhá. Cả đực lẫn cái đều không có cánh. Không có cánh, không hôi. Ở đây trong vấn đề nuôi nhốt anh em chú ý cho tôi nhé. Rán Madagascar này là sống ở trong rừng, ở những cái thềm cây mục, nó gọi là rán gỗ. Cái con này nó đóng vai trò khá là quan trọng trong cái hệ sinh thái của rừng nhé. Thì con này nó chuyên ăn những cái xác thực vật. Vì thế là trong đó nó có rất nhiều nitơ. Mà nghiên cứu ra thì nitơ đóng vai trò rất là quan trọng trong vấn đề là cây trồng. Cây trồng muốn phát triển tốt ấy thì là phải có nitơ. Nitơ là sao? Nitơ là một phần của diệp lục nhá. Anh em vào Google ra là thấy. Một phần không thể thiếu nhá. Cây muốn phát triển tốt, ra hoa, kết quả nhiều được thì là phải có nitơ. Mà ông tướng này thì lại góp phần sản sinh ra cái nitơ để cho cây nó hấp thụ. Thế nên là nếu không có con này thì các cánh rừng nguyên sinh ngày xưa là cũng không có nhiều như bây giờ đâu. Đấy, thế nên là nó chiếm một vai trò rất quan trọng trong hệ sinh thái rừng nhé. Khi mà nuôi ấy, cái nhiệt độ nuôi anh em nên để khoảng tầm 28 đến 32 độ. Con này là thích nóng nhá. Nếu mà lạnh mà dưới 24 độ là các bố ấy không sinh sản đâu. Con cái nó, cả con đực nó không ghép phối được với nhau đâu. Với cả cái tỷ lệ trứng thành công thì cũng không cao. Đấy, đây là một trong những ông trưởng thành đây. Trưởng thành thì mất khoảng tầm 6 đến 8 tháng. Anh em sẽ được những con rán bự như này. Thì các pet capper trên thế giới thì người ta rất thích nuôi con này. Tại vì cũng may mắn làm sao là tôi lại là người chơi cả thực vật nữa. Thế nên là tôi có những cái bể mà khi nào cần dọn dẹp ấy thì tôi thả mấy ông cháu này vào, là ông cháu dọn dẹp khoảng tầm 1 tuần là sạch sẽ. Mấy ông này là gọi là công nhân vệ sinh môi trường của thảm thực vật rừng. Đây, nói về một cái tên mà anh em pet capper trên thế giới hay gọi, đó là con rắn rít. Thì ở dưới những cái lớp bụng chân này này, nó có những cái khoang, khe hở. Đấy, chúng nó sẽ rít qua cái khe đó, nó tạo tiếng rít. Nghe nhá. Đấy, anh em nghe tiếng rít chưa? Đấy, tiếng rít này là gì? Tiếng rít này giúp con cái, con đực định vị nhau.
hoặc là cái tính lãnh thổ của con đầu đàn nhé. Con đầu đàn sẽ thị uy những con đực khác bằng tiếng rít. Và hay nữa là cái râu của nó, thứ nhất là định vị được nguồn thức ăn trong không khí nhé. Mà trong những cuộc giao tranh mà chúng mà đánh nhau mà gãy râu là con đấy là về nhì luôn. Chỉ những con còn râu mới về nhất thôi. Đấy, thế nên nếu anh em mà cắt râu của nó đi thì là thôi đấy, là ông cháu là coi như là mất định vị luôn. Đây, con đực, phân biệt con đực với con cái nhá. Trên tay tôi đây là một con đực này. Để phân biệt con đực thì nó có hai cái biếu ở trên đầu, gọi là hai cái sừng, tôi gọi là hai sừng, nhưng mà thực ra nó là cái biếu. Đó, nó lồi hẳn lên, nhìn rõ luôn. Giống đực thường là có thứ nó lòi ra đấy. Đấy chính là hai cái lòi ra này, nhưng mà ở trên đầu, người thì ở phía dưới. Còn đây, con cái đây, nhẵn thín, đầu nhẵn thín. Đấy, về đặc điểm sinh học thì bọn này nó có cái màu là màu nâu đất hoặc là hơi sạm đỏ. Trong tự nhiên thì chúng cũng sẽ có những cái kẻ thù trong chuỗi thức ăn ấy. Thì có những con ở trên nó, ví dụ chim này, sóc và chuột này. Nếu mà nó vồ được là cũng là nó thịt luôn. Cái màu này sẽ giúp chúng là lẩn trốn ở trong những cái tán lá cây. Về độ dễ nuôi thì theo tôi thì con này là cấp 0, rất dễ, sống thế nào cũng được. Nếu mà anh em pet keeper mà ở miền Bắc ấy, thì có mùa đông lạnh cũng chỉ cần một cái bát sưởi thôi. Ví dụ như cái bể 50, 30, 40 này thì chỉ cần một cái bát đặt dưới đáy thôi là cả đàn khỏe re qua đông nhá. Đây, rất là đẹp. Cái thú vị trong khi nuôi con này là xem chúng nó ăn, nghe chúng nó ăn. Nếu mà bình thường thì hôm nào mà mua bỏng ngô về cho bọn trẻ con ăn ấy thì tôi cũng cho một nắm, xong rồi ngồi nghe, ăn rào, ăn như lợn luôn. Thì anh em nuôi thì cần chú ý nhá. Thức ăn không để qua đêm, hoặc là không để quá 24 giờ. Nếu mà để quá 24 giờ mốc thì nó sẽ ảnh hưởng đến chính con rắn của mình. Thì anh em cho nó ăn là dâu, cam, táo, ổi, xoài, thanh long, thoải mái, ăn cái gì cũng được. Đến ngưỡng mà sinh sản ấy thì anh em bổ sung thêm protein bằng thức ăn chó mèo, hoặc là cám chim, cám gà gì đó. Bọn này cái gì nó cũng ăn, chưa thấy nó chê cái gì cả. Theo tìm hiểu của tôi thì loài gián này đã xuất hiện trên cái địa cầu này cách đây khoảng 300 triệu năm. Nhưng mà theo tôi, cá nhân tôi thì tôi nghĩ nó phải lâu hơn. Vì ngoài cái đam mê nuôi động vật ra thì tôi còn sưu tầm cả hóa thạch. Chia sẻ với anh em là tôi cũng có nhiều cái đam mê, nó buồn cười lắm, nó tếu táo lắm. Đây anh em nhìn, trên tay tôi đây là một bản hóa thạch cấp độ viện bảo tàng nhé, của một em bọ ba thùy. Bọ ba thùy là một sinh vật biển xuất hiện đầu tiên trên hành tinh này cách đây khoảng tầm 521 triệu năm nhé. Nhiều lắm, anh em tính mà xem, 521 triệu năm thì đó quá lâu. Từ thuở hồng hoang con này nó còn xuất hiện trước cả khủng long. Đấy, anh em phải hiểu. Đây là một mẫu một hóa thạch cấp độ viện bảo tàng, nhắc lại nha, rất quan trọng là cấp độ viện bảo tàng. Đây, tôi cho anh em xem, nó giống con rán Madagascar này đến 99%. Đây, tại sao là tôi lại thích con Madagascar thế và tôi review cho anh em xem này. Đây, anh em nhìn đi. Đây. Đây, anh em xem đi. Nó giống vãi cả lúa luôn. Anh em thấy chưa? Cũng có sừng, có mỏ, có đít, có đầu, có râu, có ria. Đây. Không yêu không được luôn. Đấy, thêm một phần nữa là ngày xưa người yêu cũ là sợ rán. Phải nuôi để dọa nó. Đấy. Mỗi lần là giờ cầm rán lên là ngoan luôn. Lệch phát là cho về ngoại luôn. Anh em nhá. Đấy, anh em thấy đẹp không? Đấy thì nói sơ qua nhá. Thì sau này tôi cũng sẽ có những cái bài review về những cái sản phẩm hóa thạch như thế này. Tôi sẽ review cho anh em tất tần tật. Đấy, cũng trong series tất tần tật về hóa thạch. Con của khỉ này là tồn tại từ kỷ Camry cách đây khoảng 521 triệu năm. Và nó bị tuyệt chủng sau một kỳ đại tuyệt chủng vào cuối kỷ Permi thì phải 252 triệu năm. Tồn tại trong các đại dương, tồn tại khắp tất cả các đại dương trong 270 triệu năm. Tôi không nghĩ là con người có thể tồn tại lâu hơn được cái con số đấy đâu. Mấy ông cháu này là cũng kinh khủng khiếp đấy. Đấy. Cái này để sau nhá. Sẽ có nhiều cái thú vị về cái này lắm. Để tôi chia sẻ với anh em sau. Quay trở lại với cả mấy ông Madagascar của tôi nào. Ngoài việc nuôi rán Madagascar làm cảnh thì tôi sẽ giới thiệu anh em một loài rán khác. Đó là rán Nubia. Đấy, tôi hay gọi là Dubai, nhưng mà tên của nó là Nubia. Nguồn gốc cũng từ bên Nam Mỹ thì phải. Đây, con rán này thì cái size của nó thì sẽ bé hơn. Đây. Đây, toàn hàng trưởng thành đây, size nó sẽ bé hơn nhá. Dùng làm thức ăn cho những động vật khác. Tại vì tôi nuôi nhiều bò sát
Anh em thấy con bé tí không? Đây, đang đẻ tùm lum này. Đây, sẽ dùng làm thức ăn cho những loài khác như rồng úc này, hay mấy con kỳ đà chẳng hạn. Đấy, con này thì rất nhiều dinh dưỡng nhá. Cũng nuôi dễ đẻ, tại vì con này nó sẽ đẻ nhiều và sai và đẻ quanh năm. Nhiệt độ thì cũng như Madagascar thôi. Nhưng mà tại sao người ta không dùng rán Madagascar làm thức ăn? Tại vì cái tuổi sinh sản của nó rất là lâu. Từ 6 đến 8 tháng con bé tí bằng hạt dưa nó mới phát triển thành những con cỡ như thế này, rất là lâu. Và một năm nó sẽ chỉ đẻ khoảng tầm 2 đến 3 lần. Khi anh em muốn nuôi sinh sản ấy thì anh em cố gắng là kiếm 2 con đực và 3 con cái để sau này cái bộ rắn con của chúng ta tránh bị cận huyết nhé. Con gì cận huyết đều là không tốt cả. Đây, con đực thì sẽ có 2 cái biếu thừa ra trên đầu. Con cái này, nhặn thín này. Khi mà con đực gặp con cái thì chúng sẽ quay đít vào với nhau như này. Đây, tôi sẽ thị phạm cho anh em. Đây, đấy, chúng nó sẽ quay đít vào nhau như này. Đấy, đấu đít vào nhau, chứ không phải đấu kiếm nữa nhé. Đó, đấu đít vào nhau. Thì con đực sẽ đưa cái vòi sinh sản vào một con cái và cấy giống. Sau khoảng 55 đến 70 ngày thì con cái sẽ sản sinh ra bọc trứng. Thì cái bọc trứng đấy, số lượng bọc trứng đấy thì nó khoảng tầm 20 đến 50 trứng. Con cái sẽ ấp trứng luôn trong bụng và đẻ thẳng ra con. Thì sau khi con được đẻ ra, nó sẽ màu trắng, nó bằng hạt dưa hấu ấy. Nó sẽ đẻ ra một bọc khoảng tầm 20 đến 50 con. Nhưng mà tôi nuôi chỉ được khoảng tầm hơn 20 con một tí thôi. Không được đến 50, chưa thấy con nào đẻ 50 quả cả, mặc dù là to max size rồi. Thì con sẽ ở trên lưng con mẹ khoảng tầm 24 đến 48 giờ, sau đó mới đi ăn những bữa ăn đầu tiên. Còn con nào mà đẻ ra mọc trứng luôn ấy thì là đấy là có cái cơ chế là tự phá thai. Thấy stress hay là bị săn đuổi hay làm sao đó, nó sẽ đẻ luôn ra một dây trứng. Đấy, thế là những quả đấy là quả cơ chế tự nhiên đó nhá. Chú ý nhá, cái này quan trọng mà tôi nói với anh em mà rất quan trọng luôn. Anh em không nên dùng những bát nước sâu lòng, mà anh em nên dùng những cái hạt thạch như thế này. Cái hạt thạch nó bé đó. Đây tôi cho anh em xem. Đây, anh em mua trên Shopee một cái gói hạt này. Nó chỉ bé bằng 1/4 hạt đậu xanh thôi. Nhưng mà nó ngâm, khi anh em ngâm khoảng tầm 15-20 phút nó sẽ hút nước và nó nở ra như này. Nó nở to như này. Đây, anh em nhìn kỹ đây. Nở to tròn, đường kính khoảng tầm 1 phân nhưng mà trong toàn nước thôi. Thì bọn rán bé nó sẽ bám vào những cái hạt này và nó múc nước ở trong hạt này ra, tránh nó rơi vào cái bể nước mà như kiểu cái bát nước mà anh em đổ đầy nước, nó rơi vào mà nó lật ngửa lên là thôi là chết đuối luôn, là rất phí. Tại vì cái sản lượng này đẻ ra không nhiều, với cả một năm nó chỉ đẻ chắc khoảng tầm 2 lứa thôi, không nhiều đâu, nó không phải quanh năm như rán Nubia này. Thế nên là con này anh em nên nuôi làm cảnh, không nên nuôi làm thức ăn. Vì vậy nếu mà anh em nào mà thích sở hữu một cặp rán sinh sản như thế này thì tôi lại có một câu hỏi cho anh em rất là thú vị đây. Anh em nào trả lời gần đúng nhất nhé, trong hộp này có bao nhiêu rán thì tôi sẽ gửi tặng anh em một cặp rán sinh sản kèm theo hướng dẫn sử dụng từ A đến Z, từ lúc bé cho đến lúc lớn. Thậm chí là tôi cung cấp thức ăn cho anh em trọn đời cái cặp rán đó. Anh em nào biết tôi là biết tôi nói là tôi làm đấy, chứ tôi không nói đùa đâu. Tôi sẽ tặng 10 bạn đầu tiên, sớm nhất và gần nhất với cả cái số lượng tôi có trong cái hộp rán này. Đây, hộp rán này. Đấy. Thế anh em nhá, xin chào và hẹn gặp lại anh em. Trước đó anh em nhớ like và theo dõi kênh để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của OIG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.